สหายอยู่สังอะไรอ่ะคู่เปียงเยอะคืออ่ะalors เป็นไม่ได้ที่ซาดูแลมือไหมเฮ้ยเจ๋อดีนอนคุยหน้าอาติมาลักขเชื่ออันนนปีกะมามันนี่นางงวยทีนั้นนะชาพายเดี๋ยวมังงะalors ไอ้คนนี้อามาอาตาคู่นัวมาเดียalors เป็นไม่ได้อาติมาที่คนไว้สัญญาณไว้เปบุซีและยงชาคัด Baby bozi kunge mabolenya dama bozi kunge malomia termine shane hona wo shagela mia tiga dama Mama jo se te nyonya ti mama de se bu ngai mia termine shane hona wo sha ge la mia ti ga da ma ni zi ma jo mia oi so biểu đi có đó có mà biểu so mà biểu có đó ta mà biểu mía thơ mi nè sa nê hồ na wo sa nghe la mía thì ga ta ma ni zi mà biểu mía ơi ahu pergi toko ni molanya ahu doda toko mangelinya termine shane hona wo sagelania tiga dama ni mayo thì là nó mới gì mà chúa cái đó còn đi thì nó ayo ít là dở khoe mình biết là khoe yêu cả thảo tè lẽ anh này mẹ lo thì mình để đồ cha hơi cũng là khoe còn đi giả cho từ để ya từ còn đi ayo giả biểu ayo ăn từ ăn từ mẹ lo thì mình để ya cho ya từ còn đi nhưng mà thân á mà ya nha lẽ rồi là bị mà lo cái mà đi